Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Chúng con xin phép trên quý sư thầy chứng minh cho chúng con được hướng dẫn cho các em đọc bài phát nguyện. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Sư cô đọc trước, các con lặp lại theo sư cô nha. Như nào? Kính lại thập phương, thường trụ tam bảo, kính lại Đức Bổn Sư, Thích Ca Mâu Ni Phật. Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính lại Đức Từ Phụ, Kính lạy Đức Từ Phụ. A Di Đà Thế Tôn. A Di Đà Thế Tôn. Kính lại Sư Bà, Kính lạy Sư Bà, tọa chủ chùa Đức Viên, tọa chủ chùa Đức Viên. đệ tử chúng con, Đệ tử chúng con ý thức rằng chúng con may mắn còn được mạnh khỏe, có cha mẹ chăm sóc, nuôi dưỡng và được đến trường học. Chúng con lại có đầy đủ phúc đức, được về chùa Đức Viên, tham dự khóa tu mùa đông 4 ngày. Hôm nay là ngày đầu tiên của khóa tu. Chúng con thành tâm phát nguyện, vâng lời quý sư thầy, quý sư cô, tinh tấn niệm Phật, giữ chính niệm, theo đúng nội quy khóa tu, nguyện không làm các việc ác, nguyện làm tất cả các việc lành, nguyện giữ tâm ý trong sạch, xin Đức Phật gia hộ, cho chúng con có được 4 ngày tu học, an vui lợi ích. Chúng con nguyện hồi hướng công đức tu tập này, cho chúng con và các bạn trẻ trên thế giới luôn có đủ phúc đức, được cha mẹ nuôi dưỡng,
được cha mẹ nuôi dưỡng, được đến trường học, được đến trường học, được tu tập theo lời Phật dạy, được tu tập theo lời Phật dạy, để chúng con đền đáp, để chúng con đền đáp công ơn quý sư thầy, công ơn quý sư thầy, quý sư cô, quý sư cô, cha mẹ, thầy cô và bạn bè, thầy cô và bạn bè. Nguyện Đức Phật chứng minh, Nguyện Đức Phật chứng minh lời phát nguyện của chúng con. lời phát nguyện của chúng con. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Thỉnh quý sư thầy và các em đứng dậy lễ tam bảo. Phạm vương vô thượng tôn tam giới vô lượng thơ thiên nhân chia đạo sư tự thân chia tự phụ diện tâm kỷ niệm mà xưng dương nhờ tai thân kiếm màu nắng tầng nắng lệ sợ lệ tinh không tình cảm đạo giáo na tư nghị ngã thứ đạo tràng như đế châu thầm phương chư Phật anh hiền trung ngã thân anh hiền chư Phật tiền đấu diện tiếp đủ quy mang lên chỉ tâm đảnh lễ nam mô tầng không biết pháp giới quá hiền về lai thầm vương chư phần tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo. Chỉ tâm đảnh lễ nam mô ta và giáo
sư thích ca mâu ni Phật. Đương lai sinh di lặc tôn Phật. Đại địa văn thù sư lợi Bồ Tát. Đại hạnh Phổ Hiền Bồ Tát. Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát. Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Chỉ tâm đảnh lễ Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát. Đại Thế Chí Bồ Tát. Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Thanh Tịnh Đại Thái Chung Bồ Tát. Dạ, Phật thỉnh quý sư thầy và các em mình ngồi xuống để cài kinh. Như là Phật. Lương hương xa nhiệt ngại pháp giới phong chư Phật hải hội tấn diệu văn tuệ sơ kia tường văn thành lễ phương chư Phật hiến thoại
diệu pháp ba thiên vạn kiếp năng tao ngộ ngã kiếm kiếm văn đăng thọ trì nguyện và nhớ lời chư thân nghĩa nam mô khai bảo tạng bồ tát ma tát nam mô khai bảo tạng bồ tát ma tát nam mô khai bảo tạng bồ tát ma tát. Dạ thưa, mời cô Hải Đường hướng dẫn các em đọc kinh tiếng Anh. Dạ, A Di Đà Phật. Hi everyone, make sure you're staying quiet while your chanting books are being passed out. And to start off our chanting session, we're going to start on page 2. In gratitude, we offer this incense throughout space and time to all Buddhas and Bodhisattvas. May it be fragrant as earth herself, reflecting careful efforts, our wholehearted mindfulness, and the fruit of understanding slowly ripening. May we and all beings be companions of Buddhas and Bodhisattvas. May we awaken from forgetfulness and realize our true home. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa.
The Dharma is deep and lovely. We now have a chance to see it, study it, and practice it. We vow to realize its true meaning. Please now turn to page 4. One page and one page. Okay. Please make sure you're also staying quiet as well. Thank you. Incense perfumes the atmosphere. A lotus blooms and the Buddha appears. The world of suffering and discrimination is filled with the light of the rising sun. As the dust of fear and anxiety settles, with an open heart and one pointed mind, I turn to the three jewels. The fully enlightened one, beautifully seated, peaceful and smiling, a living source of understanding and compassion. To the Buddha I go for refuge. The path of mindful living, leading to healing, joy, and enlightenment. The way of peace, to the Dharma I go for refuge. The loving and supportive community of practice, realizing harmony, awareness, and liberation. To the Sangha I go for refuge. I am aware that the three gems are within my heart. I vow to realize them, practicing mindful breathing, smiling, and looking deeply into things. I vow to understand living beings and their suffering. I vow to cultivate loving kindness and compassion, and to practice joy and equanimity. I vow to offer joy to one person in the morning, and to help relieve the grief of one person in the afternoon. I vow to live simply and sanely with few possessions, and to keep my body healthy. I vow to let go of all worries and anxiety in order to be light and free. I am aware that I owe so much to my parents, teachers, friends, and all beings. I vow to be worthy of their trust, to practice wholeheartedly so that understanding and compassion will flower, helping living beings to be free from their suffering. May the Buddha, the Dharma, and the Sangha support my efforts.
Please turn to page 43 and make sure you're staying quiet too. I take refuge in the Buddha, the one who shows me the way in this life. I take refuge in the Dharma, the way of understanding and of love. I take refuge in the Sangha, the community that lives in harmony and awareness. Dwelling in the refuge of Buddha, I clearly see the path of light and beauty in the world. Dwelling in the refuge of Dharma, I learn to open many doors on the path of transformation. Dwelling in the refuge of Sangha, shining light that supports me, keeping my practice free of obstruction. Taking refuge in the Buddha in myself, I aspire to help all people recognize their own awakened nature, realizing the mind of love. Taking refuge in the Dharma in myself, I aspire to help all people fully master the ways of practice and walk together on the path of liberation. Taking refuge in the Sangha in myself, I aspire to help all people build fourfold communities and to embrace all beings and support their transformation. Reciting the sutras, practicing the way of awareness, gives rise to benefits without limit. We vow to share the fruits with all beings. We vow to offer tribute to parents, teachers, friends, and numerous beings who give guidance and support along the path. Please quietly pass back your chanting books to the front of the row. Để cho các em lấy cái ghế. Dạ. Thỉnh sư thầy nói chuyện với các em. Hi everyone, make sure you're staying quiet. No talking, please. Thank you. Ngồi cao cho các em thấy. Không sao đâu sư thầy. Ngồi cho các em thấy. Please give a big hand to our two venerables. Dạ, A Di Đà Phật. Tiếp theo là chúng con thỉnh quý sư thầy có đôi lời khuyến khích sách tấn cho các em ngày đầu tiên về chùa tu học. Dạ, nhờ công đức của quý sư thầy thì các em sẽ đi về chùa cảm thấy là tu học rất là vui,
rất là an lạc và rất là thích. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Chúng con xin cung thỉnh với sư thầy. Phật cho thầy 2 chú tiểu bổn thọ. Dạ thưa tiểu rồi. Dạ thưa sư thầy, cần gặp tiểu thọ và tiểu bổn. While waiting for our 2 friends, our 2 young monks to come up, we would like to share with you that these are the 2 most venerable in our temple. That means they have been practicing. They became nuns when they were very, very young. And these are the 2 youngest members of our temple, the novice Bổn and the novice Thọ. Nam Mô A Di Đà Phật. Con xin phép trên quý sư thầy, quý sư già và 2 sư thầy xin chào tất cả các con. Yeah. The 2 venerable would like to welcome all of us here today. Không sao đâu. 2 con nhìn có quen với 2 bạn này không? Yeah. Bây giờ tiểu bổn tự giới thiệu mình, rồi tới tiểu thọ giới thiệu. Mình là tụi con, đây là 2 chú tiểu ở chùa. Và tụi con về chùa được bao lâu rồi? Hello, my name is Trent. I lived here for 2 years. Dạ thưa. Dạ thưa, con tên là Tiểu Thọ, con ở đây 2 năm rưỡi. They have been here with us. I think the younger one is 2 years and a half. 2 years and a half stay at temple, never go home. And the older one is 2 years. So they practicing here and they staying here. We only come for 4 days, right? But they stay here permanently. That is their home. Giờ các con nhìn coi 2 chú tiểu sống ở chùa, thấy 2 chú tiểu có đẹp không? Are they handsome? Ở đây các con có ai muốn sống theo chú tiểu không? Those of us who would like to stay here and practice and stay permanently here, please raise your hand. Quý sư thầy, quý sư cô rất là cảm ơn các con hôm nay trở về chùa để được tu tập, để được gần với Phật, gần quý sư thầy và được gần 2 chú tiểu. Con. Yeah. Our master is speaking. We show respect by listen. Huh? We will have a break and we'll have a chance to talk. Huh? But now our master is speaking to us. So let us share some quiet time and listen. Shh, I still hear talking. Bây giờ sư thầy xin giới thiệu về 2 chú tiểu, nguyên nhân nào mà 2 chú tiểu được ở chùa và phát tâm. Đầu tiên là chú tiểu bổn đi về chùa thì quý sư thầy không biết là chú tiểu có ăn được những cái thức ăn của chùa, có quen hay không. Thì chú tiểu nói là con rất là dễ ăn cho nên cái gì con cũng ăn được, cho nên con về chùa thì con rất là ok. So first of all, about the novice Bổn, the one sitting in the front. When he first practiced at our temple, everyone was extremely concerned for his well-being. They concerned most of all, we concerned whether or not the food would be agreeable with him, right? Because we need to eat, right? And everyone is very, very concerned because vegetarian food is very different from non-vegetarian food. However, the novice Bổn said that I am very easy. I'm not a picky eater.
I can eat anything and I enjoy everything. Dạ, còn Tiểu Thọ thì tụi con biết là Tiểu Thọ suy nghĩ thấy mẹ nuôi chú Tiểu cực quá, cho nên giờ xin chú Tiểu xin được ở chùa, và nói là mỗi quý sư ở đây rất là đông, cho nên mỗi sư chia ra để chăm sóc cho chú Tiểu, để cho mẹ bớt cực, cho nên là chú Tiểu phát nguyện ở lại chùa, xin ba mẹ cho chú Tiểu ở chùa để cho quý sư chăm sóc, để cho mẹ của chú Tiểu đỡ cực. Wow, I am very touched about this. Okay, and the novice Bổn, Thọ. The novice Thọ is a younger brother of the novice Bổn. He was at home and he reflected, he observed carefully what his parents had to do for him, especially his mother. He observed that his mom has to work extremely hard day and night to take care of him, you know, to cook, to clean, to drive him to school, and everything else in the family. It's a lot of work for one person, you know, one mom to take care of everyone in the family. And he came to the temple and he observed that in the temple we have so many sisters. So if he stay at the temple, all the sisters can contribute in helping him, guiding him, and taking care of him. And it would not be too much work for anybody. The workload would be divided and it would be very light for everybody in caring for him. And because of that, he asked his mom and dad to allow him to go to temple and for him to practice here in order most of all to lighten up the workload for his mother. Dạ, chú Tiểu có nói với ba, thấy ba đi làm cực quá, cho nên ba đừng có đi làm nữa, cực lắm, ba về chùa xin cái giấc niệm Phật thôi là ba có cơm ăn. Cho nên là chú Tiểu khuyên khích ba đừng có đi làm cực lắm ba ơi, là đi về chùa xin cái giấc niệm Phật rồi có cơm ăn, cho nên đừng kêu ba đừng để đi làm nữa. He also observed that in the temple, all what you do is to practice, to care for others, most of all to chant A-di-đà Phật, and the blessing would be pouring into you, and you do not have to work. Just like you come to the retreat, you do not have to do anything, but we will serve you. We want you to come. We will feed you. We'll make sure you have fun, right? We take care of you. So he reflected like that, and he said, he also observed what his dad had to do to take care of him, and he realized that his dad is the one who brings income into the family. His dad has to work very, very, very hard day and night, and many hours. Even when they go to sleep, his father still had to work. So he asked his father, why don't you give up your job? Go to temple and you ask for the job of chanting A-di-đà Phật. That can be your job. And then you will have food to eat as well. Dạ, chú Tiểu thấy rằng mình rất là hạnh phúc được ở chùa, cho nên thấy mình sống cái thời gian rất là lâu dài ở đây, nhưng mà không có muốn về thăm gia đình, cũng không bao giờ muốn là để trở về đó, cho nên lúc nào là hai anh em ở với nhau rồi nhắc nhở nhau, khi nào nhớ ba mẹ thì gọi, nhưng mà kêu ba nên ăn chay đi ba, là ba ráng niệm Phật rồi ba đừng không có cực khổ. Cho nên là chú Tiểu ở lại chùa trong cái thời gian, nhưng mà rất là biết cung kính quý sư, rồi thân cận coi như cái ngôi nhà của mình. Bây giờ tất cả các con có thấy hai chú Tiểu dễ thương không? Không hiểu. chưa hiểu. Yeah. So upon hearing such sharing, we wonder if you admire
the two novices, right? We admire them very much, right? They are so young, but they know how to look so deeply and so loving and so caring and have such a compassionate heart, especially for his parents. He practiced here and they practice here and they show great respect for the sisters and everyone here at the temple. They miss their parents sometimes, but they only call for them, or I think they do FaceTime too, right? Yeah, or doing FaceTime. But they like it here. They like the practice here. They like the temple life. So they wish to stay here almost like until they grow up. Huh? Yeah, and not going home anymore. Dạ, các con có biết là các con ở gia đình chỉ có ba mẹ, rồi ông bà nội, ông bà ngoại, rồi anh chị em thương. Nhưng mà trong cái tình thương đó nó rất là bé nhỏ, hạn hẹp trong một cái gia đình. Còn khi mà hai chú Tiểu về chùa là tất cả quý sư trong chùa mình tới mấy chục sư ai cũng thương chú Tiểu, cho nên chú Tiểu có một cái tình thương rất là bao la. Quý sư thương rồi chú Tiểu cũng được nhiều cái tình thương của bạn bè, cho nên là cái tình thương khi mà sống ở trong chùa thì chú Tiểu được rất là nhiều cái tình thương của quý sư dành cho chú Tiểu, cho nên chú Tiểu có nhiều cái tình thương hơn là khi mà mình sống gia đình chỉ có ba mẹ thôi. So the message here, it is important. Listen up. Okay. When you stay home with your parents, you have the love of your parents, right? Maybe your siblings will like you most of the time. Sometimes they don't, right? And if you're lucky, then you have your grandparents, right? Right? Yeah, some of us even don't have our grandparents, right? Yeah. So if you count the number of people who really love and care for you, you know, that is very few, right? And especially in America, we live in a family, probably like 5 or 6 people the most, right? Or maybe maximum 10, right? But if you come to temple, you have a lot of love. You have a lot of love and care, right? All of the sisters, if you look at them, we have about 20, 30 people who are willingly to care for you, right? Yeah, and then all of the group leaders and all of the friends here who treat you well too. And because of that, the two novices here, they reflected on that and they see that. And the message from the Venerable is that please take refuge in the Sangha, like you have chanted. That is your home. The temple is your home, your true home. You can always come here. And the nuns, so make sure you learn the name of the nuns as your group leader, okay? And make sure you come to temple, make sure you look for them. And if you have any problem, any difficulty, they are here for you. The temple is for you. Just like the two novices, they realized that at very young age, and they willingly to stay here permanently. But for some reason, you're not ready yet. I'm not ready yet. But we come to temple a lot because here is where you can experience true love and true care. Like the two novices. And you have a lot of them to love and to care for you. Sư thầy muốn Tiểu Minh đứng dậy đi lên đây cho sư thầy gặp. Oh, and there's another one, a practicing novice. Quỳ xuống đây. Và đây là chú Tiểu Minh cũng có xin ba mẹ để được
về chùa ở với chùa để muốn đi theo tu với hai chú tiểu. Nhưng mà tại vì cũng là con một, nhưng mà mẹ thương quá cho nên không có cho. Mà cứ khóc, về nhà thì ăn chay, khóc cũng muốn, lúc nào cũng muốn đi coi những cái sinh hoạt của chùa này kia. Cho nên đây là cũng một cái người có cái hướng để muốn được đi về chùa. And on top of the two novices, we also have this young novice. Her heart is at the temple. She would like to come and live at the temple because she's the only child in the family. And her mom is very attached to her, a lot of love and a lot of fear of whether or not she will be happy here or not. So they're not ready to let go of her yet. However, she comes here to practice on a regular basis, and she hopes and prays that one day she will be able to live in the temple permanently like the two novices. Cho nên quý sư thầy và quý sư ở chùa rất là cảm ơn ba mẹ đã sắp xếp cho tụi con để đi về chùa có những ngày tu học để mình thấy được cái hình ảnh tươi đẹp của những chú tiểu ở chùa, và mình cũng được tu tập theo, học làm tất cả những cái điều lành thiện mà chúng ta ở nhà thường hay có ba mẹ che chở, thương yêu, chăm sóc, rồi chúng ta hay khóc nhè. Cho nên bây giờ hôm nay mình về chùa mình sẽ tập tự chăm sóc, rồi mình tự ăn, rồi mình tự sinh hoạt để mình thấy được cái đời sống của những chú tiểu ở chùa như thế nào. Cho nên là tụi con cố gắng để mình làm những cái điều tốt đẹp theo cái gương hạnh của quý sư và mấy chú tiểu ở chùa. Yeah, we hope and wish. Con, our teacher is speaking. Thank you. Yeah. Our teachers wish us a very, very happy retreat and a lot of fun. What we want from you, or what we wish for you to have, is a lot of fun time here. So whatever you do, make sure you have fun. And we hope that you're going to make friends. For those of us who've been here before, please welcome our new friends so that they feel welcome, and help them to feel welcome and feel like this is their home as well. And also on this occasion, upon listening to the heart opening of the two novices, we hope that you will have compassion and a lot of love and care for your parents as well. Please know that they work very hard, they love you very hard, they love you very much, and sometimes the communication may be difficulty, but please know that the love is there for you. So please practice that. Show your appreciation for their love and care, and most of all, have fun here, learning how to chant, learning how to practice, so that you can bring home the practice to share with them and help them as well. Thank you for coming and practicing in the retreat. Yeah. I think that's all. Let's give them a hand. Rồi, sư cô nhờ các con chắp tay lên. Yeah. Sit up straight. Go. Sit up straight. This is our time to show our respect and say thank you to the teachers. Sit up straight. I will sit up straight. Okay. And shh, stop talking. Thank you. Rồi. Put your hands up, please. Thank you. Sư thầy rất là thương tụi con và rất là mong mỏi tụi con đi về chùa để được cùng vui với nhau, và mong tụi con sớm được trưởng thành, biết lo cho bản thân mình từ những cái việc ăn uống. Bây giờ mình phải rất là cảm kích cái sự
thương tưởng của sư thầy, tụi con chắp tay lên và nói theo sư cô sang búp tặng với thầy cô nha, tặng với sư thầy nha. Sư cô nói trước, tụi con lặp lại. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Sen búp chúng con xin tặng quý sư thầy những vị Phật tương lai. Xá xuống. Rồi sư cô mời tụi con đứng dậy và nghe tiếng chuông, mình lễ 3 lễ rồi xuống. Dạ. Các em, hello, are we ready? We failed the test. We forget what we have watched in the movie. Please stand up quietly and behind the mat. And then put your hand in front of your heart, sincerely, wholeheartedly, without any sound. And face up the Buddha. Please bow down. Please. Dạ, A Di Đà Phật. Tới giờ chụp hình lưu niệm cho các em, con xin thỉnh trên quý sư thầy, quý sư cô gắng nán lại. Sư cô would like invite the whole community, please listen. Dạ. Mời các anh chị giúp sư cô, cho sư cô 15 cái ghế in front here. And then group 2, please make sure get your line short to tall. Okay, get yourself tall, short to tall. Okay, group 4, without no talking gong, please. Short to tall. Group 4. Alrighty, so we're gonna move shortest to the middle, tall towards the outside.